tiếp tục diễn biến trên chiến trường Đông Âu. Tình hình giao tranh tại nồi hầm Bakhmut, miền đông Ukraine vẫn trong thế giằng co nghẹt thở. Các lực lượng Nga vẫn tấn công dồn dập để nhanh chóng giành quyền kiểm soát chiến địa này, qua đó mở đường tiến quân đến các thị trấn chiến lược khác trong khu vực. Thế nhưng, theo Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW, mục đích đằng sau việc Nga nỗ lực muốn chiếm Bakhmut là để làm suy yếu tầm ảnh hưởng của Wagner và lãnh đạo nhóm Prigozhin. Trong khi đó, đài Sky News của Anh đăng tải bài phân tích chỉ ra Tổng thống Nga đã tính toán sai lầm như thế nào về xung đột Ukraine. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, Điện Kremlin lên tiếng bình luận yêu cầu đổi tên nước Nga của Ukraine, nói đây là một ý tưởng vô nghĩa. Một nhà báo hàng đầu của Nga nói, Ukraine thực chất đã bị đánh bại trong 2-3 ngày đầu của xung đột và hiện Moscow đang đối đầu với tập thể phương Tây. Người này tuyên bố, chúng tôi sẽ đánh bại toàn bộ họ. Theo Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm, xung đột với Nga đã biến Ukraine trở thành nước nhập khẩu vũ khí lớn thứ 3 thế giới. Các tin tức quốc tế đáng chú ý khác, tình hình Đông Bắc Á tiếp tục leo thang với vụ phóng tên lửa mới nhất của Triều Tiên. Nhật Bản ngay sau đó lên tiếng cảnh báo. Thủ tướng Anh xác nhận sẽ đến thăm Washington vào tháng 6 theo lời mời của Tổng thống Mỹ Joe Biden. Tổng thống Mexico bình luận vụ bắt cóc các công dân Mỹ ở biên giới nước này. Nhà lãnh đạo nói Mexico an toàn hơn Mỹ. Ở Mỹ, hàng loạt ngân hàng lớn tuyên bố phá sản. Ông Donald Trump nói đất nước đang tiến gần đại suy thoái. Argentina khống chế thành công vụ cháy rừng lớn nhất kể từ đầu năm đến nay. Ông Gianni Infantino đắc cử chủ tịch Liên đoàn bóng đá thế giới nhiệm kỳ thứ 3. Choáng ngợp trước đám cưới đẹp như cổ tích của công chúa Jordan. Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chương trình Thế giới hôm nay ngày 14 tháng 3, như thường lệ mở đầu với những tin tức đáng chú ý về xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, hiện nay các lực lượng Nga vẫn đang tiếp tục tấn công dồn dập thành phố chiến lược Bakhmut, miền đông Ukraine, nhưng vẫn chưa thể kiểm soát được hoàn toàn chiến địa này. Mới đây, thì Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW đã nhận xét vào hôm 13 tháng 3 rằng Bộ Quốc phòng Nga có khả năng sử dụng chiến dịch tấn công vào thành phố Bakhmut của Ukraine để làm suy yếu lực lượng Wagner, đồng thời làm suy yếu vị thế của lãnh đạo tập đoàn ông Yevgeny Prigozhin. ISW cho biết rằng tốc độ tiến công của Nga đã chậm lại sau khi Ukraine rút quân khỏi phía đông thành phố vào khoảng ngày 7 tháng 3. ISW đánh giá rằng Bộ Quốc phòng Nga có khả năng nắm bắt cơ hội này để tận dụng suy yếu của cả lực lượng tinh nhuệ và tù nhân Wagner ở Bakhmut nhằm giảm tầm ảnh hưởng của ông Prigozhin trong Điện Kremlin. ISW nói thêm rằng Bộ Quốc phòng đã ngày càng hạn chế khả năng chiêu mộ tù nhân và nguồn cung đạn dược của ông Prigozhin. Ông Prigozhin thường ám chỉ sự căng thẳng trong mối quan hệ giữa ông và Bộ Quốc phòng Nga. Trong khi đó, đài Sky News vừa qua dẫn lời chuyên gia chính trị thuộc Đại học Maynooth, ông Oleg Chibrina nhận định rằng Tổng thống Nga Vladimir Putin đã tính toán sai về cuộc chiến tàn khốc ở Ukraine hiện nay. Trong bài bình luận vào năm 2021 của mình có tựa đề về sự thống nhất trong lịch sử của người Nga và người Ukraine, ông Putin đã đề cập đến việc lịch sử của Nga và Ukraine có quan hệ mật thiết với nhau. Nhưng theo Sky News, bài luận này đã khẳng định sự thất vọng của ông Putin trước sự sụp đổ của Liên Xô và nêu lên những lo ngại về những gì ông đã lên kế hoạch. Vậy rốt cuộc điều gì đã khiến nhiều người cho là lãnh đạo Nga đã tính toán sai? Đầu tiên là từ chối độc lập của Ukraine. Nghiên cứu sinh tiến sĩ tại Trung tâm Nghiên cứu châu Âu và Á Âu tại Đại học Maynooth, ông Oleg Chubrina đã chỉ ra rằng ông Putin đã sai khi tin rằng một Ukraine độc lập được tạo ra một cách giả tạo bởi phương Tây để làm suy yếu và chia rẽ nước Nga. Ông Chubrina tuyên bố rằng việc phủ nhận bản sắc dân tộc của Ukraine đã khiến ông Putin tin lầm rằng người Ukraine sẽ không tổ chức phòng thủ nghiêm túc trước sự tấn công của lực lượng Nga. Thứ hai, cho rằng quân đội Ukraine yếu, ông Chubrina viết, Điện Kremlin đã tin rằng quân đội Ukraine yếu và cho rằng quân đội Ukraine sẽ chỉ có thể kháng cự vài ngày hay thậm chí là chỉ vài giờ. Nhưng thay vào đó, những người đàn ông Ukraine đã xếp hàng giờ tại các trung tâm tuyển quân để gia nhập vào quân đội và bảo vệ đất nước. Thứ ba, không chuẩn bị cho trận chiến. Ông Chubrina khẳng định khi quân đội Nga tiến vào Ukraine qua Belarus vào năm ngoái, họ đã không chuẩn bị cho cuộc chiến phía trước. Ông Chubrina lưu ý rằng trong 6 tháng đầu tiên của cuộc chiến, Nga đã mất ít nhất một nửa quân chuyên nghiệp
và các cuộc tấn công vào cơ sở hạ tầng dân sự không đạt được các mục tiêu của Điện Kremlin. Thứ tư, sự liên kết của phương Tây. Ông Chuprina giải thích rằng sự hỗ trợ về kinh tế, chính trị và ngoại giao mà phương Tây dành cho Ukraine là chưa từng có, đặc biệt là về cung cấp vũ khí và đạn dược. Ông nói thêm, điều quan trọng là người Ukraine có ý chí vì họ không có lựa chọn nào khác ngoài việc chiến đấu cho đến khi chiến thắng. Những luận điểm của ông Chuprina cho thấy Điện Kremlin đã tính toán sai lầm khi bắt đầu chiến dịch ở Ukraine. Ông Chuprina cũng cho rằng hiện không có dấu hiệu nào cho thấy Điện Kremlin sẽ rút quân sớm khỏi Ukraine. Thưa quý vị, các quan chức Ukraine và một cơ quan giám sát nhà tù độc lập của Nga hôm 13 tháng 3 cho rằng Moscow đang nhắm đến việc tuyển dụng các tù nhân nữ để phục vụ trong quân đội Nga, nhằm bù đắp cho những tổn thất ngày càng tăng ở Ukraine. Bộ Quốc phòng Ukraine cho biết trong một bản cập nhật được công bố hôm qua rằng tuần trước một đoàn tàu vận chuyển tù nhân đã được phát hiện đang di chuyển tới khu vực Donetsk. Trong các toa tàu có cả tù nhân nữ. Olga Romanova, người đồng sáng lập tổ chức quyền của tù nhân Russia Behind Bars, đã xác nhận tuyên bố này. Theo tổ chức này, có tới 100 nữ tù nhân được cho là đã chuyển sang chiến trường Ukraine, mặc dù vẫn chưa rõ liệu việc tuyển dụng được thực hiện trên cơ sở tự nguyện hay không. Vào tháng 2, các quan chức quân đội Ukraine cho biết Nga đã tuyển dụng 50 nữ tù nhân ở một khu vực gần thành phố Snine do Nga chiếm đóng ở vùng Donetsk. Họ cho biết các tân binh đã được gửi đi đào tạo ở Nga trước khi được đưa trở lại Ukraine để chiến đấu. Bộ Quốc phòng Nga chưa có bình luận về thông tin này. Cũng trong ngày 13 tháng 3, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov đã bình luận về yêu cầu đổi tên nước Nga thành Moscovia của Tổng thống Ukraine, ông Volodymyr Zelensky. Cụ thể, nhà ngoại giao nói rằng ý tưởng này là một điều vô nghĩa và nực cười. Khi được hỏi về đề xuất này, ông Peskov nói, nếu tôi không nhầm, đã có rất nhiều trò đùa xoay quanh việc này. Ta chỉ có thể đón nhận bằng một nụ cười. Nga vẫn sẽ là một quốc gia vĩ đại, bất kể ai gọi Nga là gì, Nga sẽ vẫn là Nga. Ý tưởng đổi tên bắt nguồn từ những tranh cãi về ai là hậu duệ của Kievan Van Rus. Theo đài RT, tên gọi Kievan Van Rus được các nhà sử học Nga nghĩ ra vào thế kỷ 19 để mô tả một liên minh gồm các công quốc Slavic tồn tại từ cuối thế kỷ 9 đến giữa thế kỷ 13, dọc theo các tuyến đường thương mại nối liền đế chế Byzantine với Bắc Âu. Có những tranh cãi cho rằng cái tên Nga, Russia là đang bao hàm và liên quan đến cả Kievan Rus, mà Nga cho rằng cả Nga và Ukraine đều có nguồn gốc từ đó. Tuy nhiên, nhiều người Ukraine khẳng định Ukraine là quốc gia thừa kế duy nhất của Kievan Rus. Cái tên Moscovia có từ thời đại công quốc Moscow và được một số tác giả sử dụng trong lịch sử để mô tả nhà nước Nga. Vào tháng 11 năm ngoái, có một kiến nghị được gửi tới trang web của chính phủ Ukraine kêu gọi sử dụng Moscovia là Liên bang Moscovia thay vì Nga và Liên bang Nga. Bản kiến nghị này đã thu được hơn 25.000 chữ ký. Ông Zelensky sau đó đã nói rằng đề xuất này nên được xem xét cẩn thận. Liên quan đến thỏa thuận ngũ cốc ở Biển Đen giữa Nga và Ukraine, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Vershinin vào cùng ngày cho biết Moscow không phản đối việc gia hạn thỏa thuận này. Phát biểu được nhà ngoại giao đưa ra sau cuộc đàm phán tại Geneva với các đại diện của Liên Hợp Quốc hôm 13 tháng 3. Thứ trưởng Vershinin nói với các phóng viên rằng nhận thấy tính toàn diện của các thỏa thuận do Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đề xuất, Nga đồng ý gia hạn sáng kiến ngũ cốc Biển Đen thêm 60 ngày sau khi nó hết hạn vào ngày 18 tháng 3. Thỏa thuận ngũ cốc do Liên Hợp Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ làm trung gian, được Nga và Ukraine đồng ý ký kết vào ngày 22 tháng 7 năm 2022. Thỏa thuận được gia hạn thêm 120 ngày vào tháng 11. Năm ngoái, Nga đã từng đơn phương đình chỉ thỏa thuận vì cho rằng các điều kiện xuất khẩu của mình không được đáp ứng. Theo Reuters, hoạt động xuất khẩu nông sản của Nga không bị liệt vào lệnh trừng phạt của phương Tây. Tuy nhiên, Nga lại bị hạn chế phương thức thanh toán, chuỗi cung ứng và bảo hiểm. Điều này đã trở thành rào cản cho chính hoạt động xuất khẩu ngũ cốc và phân bón của họ. Trong một đoạn video do cựu Thứ trưởng Bộ Nội vụ Ukraine, ông Anton Gerashchenko đăng tải mới đây, bà Margarita Simonia, tổng biên tập đài RT của Nga đã mạnh mẽ tuyên bố rằng chúng tôi, nước Nga, sẽ đánh bại toàn bộ phương Tây. Nói trong một cuộc hội đàm trên sóng truyền hình nhà nước, bà Simonian cho biết hiện nay một số người đang gọi cuộc khủng hoảng ở Ukraine là chiến dịch quân sự, một số khác coi đó là chiến tranh. Nhưng theo bà, không có nhiều khác biệt giữa hai mô tả này. Nữ nhà báo Nga khẳng định Ukraine đã bị đánh bại trong 2 hoặc 3 ngày đầu tiên của xung đột
và từ đó cho đến nay, Nga đang chiến đấu với phương Tây, bao gồm những nước NATO lẫn không thuộc NATO. Do đó, cuộc chiến hiện nay trên lãnh thổ Ukraine thực chất là cuộc đối đầu giữa Nga với phương Tây, bà Simona nhấn mạnh. Moscow thời gian qua liên tục nhắc đến NATO như một bên can dự sâu vào cuộc chiến ở Ukraine. Cuối tháng trước, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov nói, lực lượng tình báo của họ đang hoạt động chống lại chúng tôi 24 tiếng mỗi ngày. Họ cung cấp vũ khí miễn phí để Ukraine bắn vào quân đội chúng tôi. Tuy nhiên, kể từ khi chiến sự nổ ra cho đến nay, NATO luôn khẳng định rằng liên minh này không phải là một bên tham gia vào cuộc xung đột. Một số tin tức đáng chú ý khác về xung đột Nga-Ukraine. Theo báo cáo được Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế Stockholm SIPRI đưa ra hôm 13 tháng 3, các gói viện trợ quân sự lớn của Mỹ và Liên minh châu Âu EU cho Ukraine đã biến nước này trở thành nước nhập khẩu vũ khí lớn thứ 3 thế giới trong năm 2022. Báo cáo của SIPRI cũng chỉ ra rằng Ukraine chiếm 2% tổng lượng nhập khẩu vũ khí toàn cầu, xếp thứ 14 trên thế giới trong giai đoạn 5 năm, từ 2018 đến 2022. Theo SIPRI, chuyển giao vũ khí quốc tế trên toàn cầu trong giai đoạn này sụt giảm 5,1%, nhưng nhập khẩu vũ khí của các nước châu Âu lại tăng mạnh tới 47%. Tính riêng các quốc gia thành viên NATO là 65%, giữa bối cảnh gia tăng đối phó các thách thức từ Nga. Trong khi đó, châu Á và châu Đại Dương chiếm 41% lượng vũ khí được giao trong năm 2018 đến 2022. Các quốc gia như Ấn Độ, Australia, Trung Quốc, Hàn Quốc, Pakistan và Nhật Bản đều nằm trong danh sách 10 nước nhập khẩu vũ khí hàng đầu thế giới. SIPRI nhận định xu hướng này được thúc đẩy bởi các thách thức ngày càng gia tăng từ Trung Quốc và Triều Tiên. Cũng theo SIPRI, hiện Mỹ và Nga là những nhà xuất khẩu vũ khí lớn nhất trên thế giới, chiếm thị phần lần lượt là 40 và 16%. Trong giai đoạn 5 năm, từ 2018-2022, doanh số bán vũ khí của Mỹ tăng 14%, trong khi của Nga giảm 31%. Bộ trưởng Kinh tế Serbia, ông Bran Basta, vào hôm 13 tháng 3 cho biết rằng Serbia nên tham gia vào các lệnh trừng phạt của Mỹ và EU đối với Nga, bởi nước này đang phải đối mặt với áp lực không thể chịu đựng được từ phương Tây. Chính phủ Serbia ngay sau đó đã nhanh chóng lên án những bình luận của ông Basta. Trong khi đó, một thành viên của Liên minh cầm quyền đã yêu cầu ông từ chức. Cụ thể, ông Basta đã tuyên bố trên Twitter và Instagram rằng đất nước chúng ta đã phải trả giá đắt vì không trừng phạt Nga. Tôi ủng hộ việc trừng phạt Nga và tôi hoàn toàn tin tưởng vào các biện pháp bảo vệ của Tổng thống Alexander Vučić đối với nhà nước và lợi ích quốc gia. Đó là lý do tại sao tôi yêu cầu tất cả các bộ trưởng khác và nội các đưa ra quyết định về vấn đề này. Đáp lại ông Basta, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga, bà Maria Zakharova đã nói rằng đây đúng là một tình huống kỳ lạ. Mỹ đang gây sức ép với Serbia và một bộ trưởng Serbia thì bắt đầu kêu gọi áp dụng các lệnh trừng phạt chống Nga. Bà nói thêm, không giống như Mỹ, Nga luôn tôn trọng Serbia và những người dân của họ. Đây không chỉ là sự thật lịch sử mà còn là một sự thật hiển nhiên. Nếu Serbia áp dụng các lệnh trừng phạt chống lại Nga, áp lực của Mỹ đối với Serbia sẽ không chấm dứt mà chỉ tăng lên. Đảng cầm quyền trong Quốc hội đã nhanh chóng bác bỏ những bình luận của ông Basta. Chủ tịch của Đảng Liên đoàn Serbia Dragan Marković Palma cho biết, Serbia chống lại việc trừng phạt và quan điểm của nước này là cuộc xung đột ở Ukraine nên kết thúc ngay lập tức trên bàn đàm phán. Chương trình tiếp tục với các tin tức nổi bật khác trên thế giới. Trong cuộc họp báo thường kỳ vào hôm 14 tháng 3, Chánh Văn phòng Nội các Nhật Bản, ông Hirokazu Masuno cho biết Triều Tiên có thể đẩy mạnh các động thái của mình hơn nữa, bao gồm cả phóng tên lửa và tiến hành thử hạt nhân. Phát biểu của ông Masuno được đưa ra sau khi Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên triển khai 2 vụ phóng tên lửa đạn đạo tầm ngắn ngoài khơi bờ biển phía đông vào cùng ngày 14 tháng 3. Ông Masuno nói chúng tôi sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với Mỹ và Hàn Quốc, thu thập và phân tích các thông tin cần thiết, đồng thời hết sức cảnh giác và theo dõi tình hình nhằm thực hiện mọi biện pháp có thể để duy trì hòa bình và an ninh đất nước. Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho biết, các tên lửa của Triều Tiên được bắn vào khoảng 7 giờ 40 sáng theo giờ địa phương, từ tỉnh Nam Hangri gần bờ biển phía tây của đất nước. Cũng trong ngày 13 tháng 3, Thủ tướng Anh Rishi Sunak cho biết ông đã nhận lời mời của Tổng thống Mỹ Joe Biden đến thăm Washington vào tháng 6, thông tin được Reuters đăng tải. Chúng tôi rất vui khi nhận lời mời của Tổng thống Biden, Thủ tướng Sunak nói với các phóng viên tại thành phố San Diego, Mỹ, nơi ông có cuộc gặp với nhà lãnh đạo Mỹ Biden
và người đồng cấp Australia Anthony Albanese để thông báo về thỏa thuận cung cấp cho Australia các tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân trị giá 368 tỷ đô la Australia. Cũng trong bài phát biểu, nhà lãnh đạo Anh còn nhắc đến cuộc tranh luận về vấn đề di cư bất hợp pháp đang diễn ra tại Quốc hội Anh. Chính quyền ông Sunak vào tuần trước đã công bố dự luật nhằm ngăn chặn dòng người vượt eo biển Manch bằng thuyền nhỏ đến nước Anh. Trong đó nổi bật là lệnh cấm người nhập cư bất hợp pháp vào Anh được xin tị nạn, cũng như không có quyền nhập cảnh vào Anh sau này. Nhưng một số nhóm hoạt động nhân quyền cho rằng biện pháp này không thực tế và đang hình sự hóa những nỗ lực của hàng nghìn người di cư. Thủ tướng Anh nêu rõ, tôi tin dự luật của chúng tôi là một giải pháp để ngăn chặn dòng người di cư vượt biển. Đây là vấn đề phức tạp, không thể được giải quyết dễ dàng trong một sớm một chiều. Năm ngoái, 45.000 người đã vượt biển đến Anh trên những chiếc thuyền nhỏ băng qua eo biển Manch. Trong khi đó, Tổng thống Mexico ông Andrés Manuel López Obrador vào cùng ngày đã lên tiếng bác bỏ những chỉ trích của Mỹ về vấn đề an ninh sau vụ bắt cóc chết người gần biên giới Mỹ-Mexico trong tháng này, khiến 2 người Mỹ thiệt mạng. Đồng thời, ông Obrador cũng khẳng định rằng Mexico an toàn hơn Mỹ. Vụ bắt cóc ngày 3 tháng 3 nhằm vào 4 người Mỹ ở thành phố Matamoros của Mexico đã được truyền thông Mỹ đưa tin kỹ lưỡng. Nhiều chính trị gia Mỹ đã lên tiếng chỉ trích, đặc biệt là các đảng viên Đảng Cộng Hòa. Trước đó, chính quyền Mexico cho biết đã tìm thấy nạn nhân và thông báo 2 người trong số họ đã thiệt mạng. 5 thành viên thuộc băng đảng ma túy Mexico cũng đã bị bắt vì vụ bắt cóc này. Trả lời các phóng viên tại một cuộc họp báo, ông Obrador nói, Mexico an toàn hơn Mỹ, không có vấn đề gì với việc di chuyển xung quanh Mexico. Đồng thời đổ lỗi cho chiến dịch chống Mexico của các chính trị gia Mỹ xoay quanh vấn đề an ninh. Đại sứ quán Mỹ tại Mexico đã không bình luận gì với phát biểu của ông Obrador. Cựu Tổng thống Donald Trump mới đây đã lên tiếng bình luận về vụ phá sản của hàng loạt các ngân hàng lớn ở Mỹ. Tính đến thời điểm hiện tại, ngoài ngân hàng Silicon Valley, SVB, thì đã có 2 ngân hàng khác tuyên bố phá sản. Tổng vốn hóa của các ngân hàng này ước tính khoảng nửa tỷ đô la Mỹ. Trong phát biểu mới nhất của mình, ông Trump đã khẳng định rằng Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ lưu lại trong lịch sử Mỹ với tư cách là Herbert Hoover thứ hai. Herbert Hoover, cựu Tổng thống Mỹ và là người đã lãnh đạo đất nước Mỹ trong cuộc đại suy thoái lịch sử năm 1929. Ông Trump nói, dựa trên những gì đang xảy ra với nền kinh tế của chúng ta có thể nói rằng ông Joe Biden là một Herbert Hoover thời hiện đại. Và chúng ta đang ngày càng gần kề với cuộc đại suy thoái. Cuộc đại suy thoái này sẽ tồi tệ hơn nhiều so với năm 1929. Đã có những dấu hiệu cho việc này khi một số ngân hàng đã phải phá sản trong thời gian ngắn. Trước đó, đương kim Tổng thống Mỹ Joe Biden đã phát biểu trước rằng không có lý do gì phải lo lắng nghiêm trọng. Theo ông, công dân và doanh nghiệp Mỹ chắc chắn sẽ được hỗ trợ và tiền gửi ngân hàng của họ sẽ được đảm bảo. Đáng chú ý là sau phát biểu của ông Biden, ngân hàng thứ 3 của Mỹ đã bùng nổ. Đồng thời, giá cổ phiếu của các ngân hàng châu Âu đã đi xuống. Ngân hàng lớn nhất của Thụy Sĩ ngay lập tức đã mất 11% vốn hóa. Đây là lần rớt giá chứng khoán lớn nhất trong lịch sử ngân hàng này. Trong khi đó, tại hạt Monterey, miền trung California, Mỹ, cộng đồng dân cư ở đây hiện không khác nào thị trấn ma trong dòng nước lũ sâu đến vài mét. Sau đây là những cảnh quay từ trên không ở nơi này do Reuters đăng tải. Tình trạng ngập lụt xảy ra sau khi một con đê trên sông Pajaro gần thành phố Watsonville bị vỡ. Những ngôi nhà, cơ sở kinh doanh, trường học và phương tiện bị nhấn chìm trong nước, buộc hàng nghìn cư dân trong khu vực phải sơ tán. Đây là một trong những hệ quả của một chuỗi các cơn bão mùa đông tấn công California trong thời gian gần đây. Theo cơ quan khí tượng quốc gia, một sông khí quyển nữa sẽ đổ bộ vào California, dự báo gây ra lượng mưa từ 8 đến 18 cm ở tiểu bang vốn bị ngập lụt này. Thung lũng Pajaro là một khu nông nghiệp ven biển nổi tiếng với các loại nông sản và trái cây như dâu tây, táo, bông cải xanh, súp và atiso. Một số thương hiệu như nước ép Martinelli's hay công ty chuyên phân phối dâu tây Driscoll Strawberry đều có trụ sở chính ở đây. Theo Reuters, lực lượng chức năng Argentina hôm 13 tháng 3 đã khống chế thành công đám cháy rừng hoành hành ở tỉnh Ituzaingó, đông bắc nước này. Đây được đánh giá là vụ cháy lớn nhất ở Argentina kể từ đầu năm đến nay, với khoảng 3.000 hectare rừng bị thiêu rụi. Hình ảnh do nhân chứng quay lại trước đó cho thấy đám cháy bùng phát dữ dội, không kiểm soát với khói đen bốc lên cuồn cuộn, bao trùm cả khu vực. Các phương tiện lưu thông qua nơi này phải di chuyển chậm rãi do bị cản trở tầm nhìn. Lực lượng cứu hỏa, cảnh sát đã nỗ lực thực hiện công tác dập lửa với sự hỗ trợ của 2 máy bay chữa cháy.
Rất may không có báo cáo thiệt hại nào về người lẫn tài sản dân sự. Hiện Argentina cũng như khu vực Nam Mỹ đang đối mặt với đợt nắng nóng gay gắt. Vào cuối tuần qua, thủ đô Buenos Aires của Argentina và thành phố Mercedes của Uruguay ghi nhận mức nhiệt cao nhất trong tháng 3 từ trước đến nay, lần lượt là 38,6 và 40 độ C. Ở châu Phi, các quốc gia miền Nam châu lục này là Mozambique và Malawi đã tiến hành thống kê thiệt hại sau cơn bão hủy diệt Freddy tấn công khu vực, khiến hơn 100 người thiệt mạng và nhiều người khác bị thương. Hôm 13 tháng 3, công tác tìm kiếm nạn nhân vẫn tiếp tục diễn ra ở thành phố Blantyre của Malawi, sau khi bão nhiệt đới Freddy càn quét khu vực này lần thứ 2 trong một tháng. Một nhân viên cứu hộ chia sẻ, cho đến nay, chúng tôi đã tìm thấy 30 thi thể và vẫn đang tiếp tục tìm kiếm các nạn nhân. Theo Tổ chức Bác sĩ Không Biên giới, ít nhất 60 người thiệt mạng đã được đưa đến bệnh viện trung tâm ở Blantyre. 200 người khác bị thương đang được điều trị. Những nạn nhân sống sót cho biết họ cảm nhận được nỗi khổ đau tột cùng của mất mát. Freddy là một trong những cơn bão mạnh nhất từng được ghi nhận ở Nam bán cầu. Theo Tổ chức Khí tượng Thế giới, đây có thể là cơn bão nhiệt đới kéo dài nhất từ trước đến nay. Nó đã càn quét Mozambique vào ngày 11 tháng 3 trước khi hướng tới Malawi với những trận mưa xối xả gây ra lở đất. Tổng số người thiệt mạng do bão Freddy ở Mozambique, Malawi và Madagascar kể từ lần đầu tiên đổ bộ vào tháng trước là khoảng 136 người. Cảnh báo các bệnh do nguồn nước cũng như bùng phát dịch tả đã được đưa ra. Đến với những chuyển động thể thao quốc tế, theo Reuters, quốc gia Đông Phi Rwanda hiện đang gấp rút thực hiện các công tác chuẩn bị tổ chức Đại hội Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA, dự kiến diễn ra vào thứ Năm tuần này, ngày 16 tháng 3. Thủ đô Kigali của Rwanda vinh dự là nơi đăng cai đại hội lần thứ 73 của cơ quan quản lý bóng đá lớn nhất thế giới. Các biển hiệu quảng bá cho sự kiện đang được dựng lên khắp thành phố. Những công tác chuẩn bị khác cũng được gấp rút hoàn tất. Đại hội FIFA sẽ được tổ chức tại nhà thi đấu đa năng BK Arena, được xây dựng và hoàn thành vào năm 2019 với sức chứa 10.000 chỗ ngồi. Đây là nhà thi đấu lớn nhất Rwanda cũng như khu vực Đông Phi, nằm cạnh sân vận động Amahoro. BK Arena từng đăng cai nhiều sự kiện thể thao cấp châu lục, trong đó có giải bóng rổ châu Phi hay giải vô địch bóng chuyền các quốc gia châu Phi vào năm 2021. Đại hội FIFA lần thứ 73 ở Rwanda sắp tới cũng sẽ đánh dấu thời điểm chính thức bắt đầu nhiệm kỳ thứ 3 của Chủ tịch FIFA, ông Gianni Infantino. Theo thông báo của FIFA, thì hồi năm ngoái, ông Infantino là người duy nhất nộp đơn ứng cử vị trí Chủ tịch FIFA khóa 2023-2027. Ông Gianni Infantino lần đầu đảm nhiệm chức Chủ tịch FIFA vào năm 2016 với nhiệm kỳ 3 năm, thay thế ông Sepp Blatter, người bị cấm hoạt động trong lĩnh vực bóng đá 6 năm do cáo buộc tham nhũng. Ông được bầu lại vào năm 2019. Người đàn ông 52 tuổi mang 2 quốc tịch Thụy Sĩ và Italia này đã có bước tiến mạnh mẽ trong sự nghiệp, từ Tổng thư ký UEFA trở thành một trong những người quyền lực nhất của thể thao thế giới. Ông là người chỉ đạo, giám sát chặt chẽ quá trình mở rộng số lượng đội tuyển tham dự World Cup lên 48 kể từ World Cup 2026, sự kiện do Canada, Mexico và Mỹ đồng đăng cai. Thưa quý vị, tiền vệ Jennifer Marosan của đội tuyển bóng đá nữ quốc gia Đức mới đây đã tuyên bố từ giã sự nghiệp thi đấu quốc tế. Quyết định được nữ tiền vệ 30 tuổi đưa ra chỉ 4 tháng trước thềm World Cup nữ khởi tranh. Hôm 13 tháng 3, Marosan cho biết cô giải nghệ do chấn thương dây chằng chéo trong trận đấu giữa Đức và Serbia vào tháng 4 năm ngoái, thuộc khuôn khổ vòng loại World Cup. Trong tuyên bố, cô nêu rõ, việc từ giã sự nghiệp ở đội tuyển quốc gia là một điều đúng đắn. Tôi nghĩ mình đã quá sức cho các giải đấu quốc tế. Marosan đã cùng đội tuyển nữ Đức giành chức vô địch châu Âu 2013. Cô cũng là người hùng ghi bàn thắng ấn định, giúp Đức đánh bại Thụy Điển 2-1, qua đó có lần đầu tiên đăng quang trên đấu trường Olympic vào năm 2016. Ở cấp câu lạc bộ, nữ tiền vệ người Đức sở hữu 5 chức vô địch Champions League, trong đó 4 cùng với câu lạc bộ hiện tại cô đang thi đấu là Olympique Lyon của Pháp, 1 với FFC Frankfurt. Marosan lần đầu thi đấu cho đội tuyển quốc gia vào tháng 10 năm 2010. Cô ghi tổng cộng 33 bàn thắng trong sự nghiệp thi đấu quốc tế kéo dài 13 năm. Marosan sẽ có trận đấu thứ 112 và cũng là trận đấu cuối cùng dưới màu áo quốc gia vào ngày 11 tháng 4 tới gặp đội tuyển Brazil. Vừa qua, đám cưới của công chúa Iman
trưởng nữ của vua Jordan với một nhà tài chính gốc Hy Lạp đã diễn ra tại cung điện Hoàng gia Jordan. Nhiều người không khỏi xuýt xoa trước những hình ảnh đẹp như cổ tích trong lễ cưới. Công chúa Iman, 26 tuổi, mặc chiếc váy cưới lộng lẫy với phần ngực và tay áo ren, cùng chiếc vương miện kim cương và khăn voan dài trên đầu. Cô được anh trai, Thái tử Hussein bin Abdullah, dẫn quanh khu vực cung điện Beit al-Udon, tiến vào lễ đường. Sau đó, công chúa cùng chú rể Jamil Alexander Temiotis, 28 tuổi, đọc một đoạn kinh Koran sau khi ký vào văn bản kết hôn trước sự chứng kiến của vua Jordan Abdullah. Buổi lễ được truyền hình trực tiếp một phần, có sự tham gia của các thành viên hoàng gia và bạn bè của gia đình hai bên. Hoàng hậu Rania, mẹ của cô dâu, chia sẻ trong một bài trên mạng xã hội rằng: "Chúc mừng con gái Iman thân yêu, nụ cười của con luôn luôn là món quà tình yêu mà mẹ trân trọng từ lúc con ra đời. Mẹ mong hai con luôn hạnh phúc trong cuộc sống ngập tràn tiếng cười." Lễ đính hôn của cặp đôi được thông báo vào mùa hè năm ngoái, như công chúa và chồng chỉ mới ấn định ngày kết hôn vào tuần trước. Sắp tới, Hoàng gia Jordan sẽ có thêm một lễ cưới khác giữa Thái tử Hussein với Jawad al-Saib, con gái út của doanh nhân người Ả Rập Khalid al-Saib vào ngày 1 tháng 6. Những hình ảnh về đám cưới lộng lẫy xa hoa của công chúa Jordan Iman vừa rồi đã khép lại chương trình Thế giới hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.